Thì đúng rồi. Giờ anh là con trai của chủ tịch nguyên cả tập đoàn đồ chơi, còn gì mới giải thưởng vậy nữa. Hay của em chọc anh hả? Chọc đâu, em nói sự thật mà. Rồi, quên hỏi rồi. Biết mà. Không phải diễn không đi. Thường thường nói chi nữa, tiếp luôn nè. Vậy bây giờ anh cũng nổi tiếng, anh cũng nổi tiếng ké rồi ha. Vậy em kêu là nghệ sĩ amateur nha. Bây giờ diễn over lắm nha. Đưa luôn rồi. Thấy luôn rồi. Nhà em coi màn hình cho mình không đó. Thấy thằng cót luôn rồi. Em quên liên tục thì mạnh đi. Là con thấy được lắm rồi đó. Đâu đưa ba coi. Đưa cho ông lấy. Được không con? Khoan, cái gì nó đeo vậy? Xin lỗi. Bây giờ uống thuốc hả? Thuốc bây giờ uống thuốc. Ủa có chạy không? Tụi con làm cái gì vậy? Dạ có mua tivi tủ lạnh mẹ. Ủa nó cũng còn cười được hả? Cũng còn cười được phải không? Đó là chuyện bình thường. Có cơ hội để được đánh anh rồi. Biết rồi. Quýnh đến ăn quýnh ngoài luôn. Ông ơi ông đánh em quá trời lên phim mới có dịp đánh ổng luôn. Phải trời. Phải trời. Bây giờ nó dính luôn á. Dạ. Nhiều vô lưỡi á, để tẩy ra. Đón xem sitcom Ngôi sao khoai tây phát sóng vào lúc 19 giờ 55 phút từ ngày 31 tháng 7 năm 2018 từ thứ Hai đến thứ Năm hàng tuần trên kênh HTV7. Ngôi sao khoai tây.